Chào các bạn, lại là Hà đây. Hôm nay, các bạn xem phim gì chưa? Nếu có hay chưa gì các bạn cũng hãy xem tóm tắt phim ủng hộ mình nhé. Hà cảm ơn các bạn rất nhiều. Bộ phim Hà muốn giới thiệu có tựa đề Gạ Tình. Phim nói về tình trạng đổi tình lấy điểm trong học đường. Gần đến ngày thi, do không đi học đủ, cô sinh viên báo chí bị thầy giáo bộ môn làm khó không cho dự thi. Cô đến nhờ một giáo sư khác giúp mình. Nhưng ông thầy này đòi cô sinh viên một chút tình thì mới chịu giúp. Một sự cố nhỏ xảy ra làm hai người bị nhốt trong phòng tắm. Rồi thì chuyện gì xảy ra trong cái phòng bé tí đó, các bạn hãy cùng Hà khám phá nhé. Giáo sư khả kính này là Miguel. Như mọi trí thức danh giá khác, vẻ ngoài của ông thầy rất nho nhã, lịch thiệp. Ông tranh thủ làm việc, trong khi chờ đợi cô sinh viên trẻ đến theo lời hẹn của hai người trước đó. Một lúc sau, cô học trò trẻ tuổi tươi như bông bưởi đến. Cô nàng trong màu áo xanh thiên thanh này là Angela. Nàng là sinh viên ngành báo, cô gái đến nhờ ngài giáo sư già hướng dẫn cho mình viết một bài luận về ông. Thầy ơi, thầy xem giúp em đi mà. Xem dùm em một cái, rồi thầy bảo gì em cũng chịu. Vốn là nhà văn nổi tiếng, lại là người thẳng thắn, giáo sư Miguel cho rằng bài viết của cô học trò chưa tốt, em cần có sự độc đáo hơn trong phong cách viết của mình, vay mượn ý tưởng của người khác không giúp mọi người nhớ đến em đâu. Đánh em trượt thì có lỗi với lương tâm, cho em qua thì có lỗi với đất nước. Vậy thầy định làm gì với em? Chỉ vào vị trí trống bên cạnh, giáo sư ra lệnh, tốt nhất em nên sang đây, ngồi cạnh thầy để thầy chỉ bảo em dễ dàng hơn. Có vẻ như vẫn chưa đủ, ông giáo già cho rằng nơi này đông đúc quá, ông không thể thăng hoa trong suy nghĩ để hướng dẫn cô gái tận tình. Thầy bảo trò theo mình đến nhà một người bạn, căn nhà đang bỏ trống và có thể mượn để có thời yên tĩnh bên nhau. Lạ lắm ai nhen, cứ dạy học là hai thầy trò phải ra nơi hoang vắng mới dạy được cơ, trong phim Thần Điêu Đại Hiệp. Hai cô trò, Dương Quá và Cô, cũng xách nhau ra bụi cây ở Sơn Cốc để truyền thụ môn Ngọc Nữ Tâm Kinh. Môn học của ông thầy này, chắc cũng là bí kíp bí truyền nên phải tìm nơi vắng vẻ để yên tâm tu luyện. Đến nơi, cả hai quan sát thấy rất nhiều bức tranh do người bạn vẽ đang chồng chất trong nhà. Thầy giáo hỏi sinh viên, em có thích bức nào trong số tranh này không? Lúc cô gái đang phân vân chưa biết trả lời thế nào, ông giáo tiến đến hôn nhẹ cô gái. Nói rằng không có hứng thú với nụ hôn, ông yêu cầu cô gái cởi bỏ quần áo của mình. Em muốn lợi dụng tôi để vượt qua kỳ thi, vậy em cũng phải đánh đổi điều gì đó đúng không nhỉ? Ban đầu, cô gái không đồng ý, nhưng một lúc sau, nàng đổi ý. Nàng quay lại và làm theo lời yêu cầu của giáo sư. Giáo sư thể hiện năng khiếu hội họa lên người cô gái, sau đó yêu cầu cô đi tắm. Khi cô gái vào phòng tắm, ông thầy cũng theo vào. Angela không muốn điều đó, nàng bỏ ra ngoài nhưng cửa đã bị kẹt. Dù cả hai ra sức mở nhưng vẫn không sao mở được. Cô gái muốn hét to nhờ hàng xóm đến ứng cứu nhưng ông thầy ngăn lại. Ông không muốn chuyện xấu này đến tai vợ con mình. Angela lúc này cũng thật sự lo lắng việc đi đêm của mình, với ông giáo già đến tai bạn học và cha mẹ mình. Cả hai ngồi trò chuyện trong phòng. Lúc này, Miguel hỏi cô học trò về gia cảnh và tình cờ là ông có biết cha cô. Chị gái của Angela từng là người mà ông thầy theo đuổi suốt thời trai trẻ. Lúc này, Miguel muốn xích lại gần Angela để tình thương mến thương sưởi ấm cho nàng, nhưng cô gái lảng tránh ra xa. Còn ngại gì nữa, nếu chúng ta không làm gì, thì đến lúc ra ngoài nói cũng chả có ma nào nó tin. Việc gì phải giữ? Cô học trò nghe thầy dạy cũng phải nên nàng đồng ý gạo nấu thành cơm với thầy. Hết đói tỉnh, cặp đôi lúc này đói bụng. Cả hai trò chuyện một lúc cho qua cơn đói. Giáo sư chỉ dạy cho học trò cách để viết một bài luận tốt hơn. Nói thực dạy học trong tình huống và phong cách trần tục thế này Hà lần đầu tiên xem. Mà cũng đúng nhỉ, hiểu rõ từng chân tơ kẽ tóc của thầy thì thế quái nào mà viết về thầy không hay, không xúc tích nhỉ. Cả hai kêu cứu từ cửa sổ nhưng không ai nghe thấy. Sau một lúc trò chuyện và chờ đợi, giáo sư Miguel nghe thấy ai đó bên ngoài cửa sổ. Thì ra người bạn của ông đến và đưa họ ra ngoài. Cô học trò khoác vội quần áo lên người và nói rằng đây chỉ là một sự cố nhỏ. Nói xong, cô gái xấu hổ vội vã ra về. Qua câu chuyện này, chúng ta thấy rằng việc đổi tình lấy điểm không phải là việc tốt. Thay vì đánh mất giá trị bản thân mình, chúng ta hãy học hành thật chăm chỉ các bạn nhé. Đừng bao giờ nghĩ rằng giá trị điểm số cao hơn giá trị bản thân, hay bất cứ điều gì khác. Đừng ngần ngại đăng ký và cho Hà một like để khích lệ tinh thần nhé. Mình sẽ cố gắng làm những sản phẩm hay và chất lượng hơn nha. Cảm ơn cả nhà đã xem phim và mến chào tạm biệt. Một lời nhắn gửi sau cùng, các bạn hãy cho Hà cơ hội phục vụ các bạn lâu dài. Hãy đăng ký kênh sơ cua thứ hai của Hà để lỡ may mình bị anh tắp, ảnh thọc gậy, thì mình còn có cái để tiếp tục gặp gỡ và giao lưu cùng các bạn nha. Trân trọng cảm ơn cả nhà.